Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với bếp nhà mình. Hôm nay, bếp nhà mình sẽ nấu món mắm ruốc xào thịt ba rọi. Xin mời tất cả mọi người cùng theo dõi nhé. Nguyên liệu gồm có sả băm mịn, khoảng 300g thịt ba rọi, chúng ta đem sắc sợi cho vừa ăn. Khoảng 3 muỗng canh mắm ruốc. Đầu tiên, chúng ta phi tỏi và sả cho thơm. Khi tỏi và sả vàng thì ta cho thịt vào xào săn lại. Cô gái con mê làm tâm trong hôm nay cho nghe nếu mà mở cửa nào hôm mượn rằng em đều ở đây không có chơi đây. Chúng ta cho mắm ruốc vào xào với lửa nhỏ.
Anh không cho chị ăn là gì chị theo anh vậy. Em cô gái con mê làm trăm trong hôm ngày cho nghe nếu mà mở cửa nào hôm bữa giờ em đều anh không có cho chị ăn là gì chị theo anh vậy. Anh không cho chị ăn là gì chị theo anh vậy. How we are one. Yes, sir, yes, sir, three back four. One for the master, one for my day. One for the hero, what a week gonna day. Dun, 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 dun. Sau đó chúng ta tiếp tục cho vào khoảng một muỗng cà phê tương ớt, ba muỗng canh đường, một ít bột ngọt. One for the master, one for my day, one for the year, for the week, down the day. Sau đó chúng ta xào đều lên cho thịt ngấm gia vị. Phi chịu sợ ha, yes summer ha, sexy season ha, sexy sexy ha, sexy season ha. Sau đó chúng ta nêm nếm lại, vừa ăn tùy theo khẩu vị mỗi người và tùy theo loại mắm ruốc. Chúng ta xào thêm khoảng 3 phút là tắt bếp. One for the master, one for my day. One for the hero, what a week gonna day. Dun, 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 dun. Món mắm ruốc xào thịt ba rọi, chúng ta có thể dùng chung với rau luộc, dưa leo, cà tím đều rất ngon và hao cơm. Chúc tất cả mọi người làm món mắm ruốc xào thịt trọi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các video tiếp theo. Đừng quên ấn like và subscribe nếu bạn thấy video này bổ ích nhé. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A, B, C, changing sound and T, V, very good. Sell, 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 sell